Rồi đây là một cái bộ nguồn của sạc của xe đạp điện á, xe đạp điện 48V, có nghĩa là 4 cái bình á mắc nối tiếp lại với nhau. Ở đây nó bị hư rồi. Bây giờ mình có cái bo gì nè, rồi sao mình sửa được đây? Thì đầu tiên là các bạn sẽ kiểm tra cái nào trước nè. Thứ nhất là mình phải biết cấp điện đó. Mình biết cái đường cấp điện vô là cái đường nào. Ví dụ như mình nhìn xung quanh này ha, mình sẽ để ý cái vùng cấp điện vô á, là những con diode như thế này nè. Những con diode như thế này là cấp điện nè. Cái này cũng đã có người thay rồi nè. Ta hai con diode bự, hai diode nhỏ là có thể là nó bị chạm, là nó bị hư gì đó. Thì mình nhìn xung quanh mình thấy ký hiệu nè, AC nè, ACN, có nghĩa là điện AC vào đó. Đây ở đây coi nó cấp vô AC gì nè. AC, đây AC nè, bên đây kiếm bên đây ACL nè, có nghĩa là điện 220 vào đó các bạn. Thì mình sẽ câu điện vào đây nè. Mình biết cấp điện chứ không phải mình cấp điện 220 mà vào trong cái này hoặc là một cái chấu nào đó bên đây thì nó sẽ cháy nát của mình hết ha. Cái điều cơ bản mà mình muốn sửa một cái gì đó thì mình phải biết ký hiệu nó chút xíu nha. GND là mát, mát nó khác với cái chữ mát bên đây, nó khác với cái mát bên này được. Đây là N là điện dây lửa nè, dây nguội nè. Rồi như vậy thì mình cấp điện vào đây thì mình để ý được cái bo nguồn á, thì nó gồm có những con diode. Cái bo nào mà nó có diode gì nè là nó là hầu như là 99% nó có là cái loại là bo nguồn rồi đó. Cộng thêm cái sự phán đoán của mình đó là cái biến áp nè. Rồi những con MOSFET như thế này nè, mình có tụ nguồn lọc như thế này nè, thì mình sẽ quyết định nó là 100% nó là bo nguồn. Thì bo nguồn thì đương nhiên nó sẽ có cái ngõ ra và ngõ vào, đi vào và đi ra. Như vậy thì ở đây nó ra nè, đây vào nè, các bạn sẽ nhìn thấy hai khối riêng biệt nhau hết. Cái khối mà vào thường thường nó sẽ lớn hơn cái khối ra, đó là nguồn hạ áp. Còn khối vào mà nhỏ thì khối ra lớn là nguồn tăng áp. Nhưng mà mình nhìn ở đây á, mình nhìn thấy nè, mình để ý cái tụ nè, cái tụ này á là 400V, 68 microfarad. Thì tụ thì nó có hai chức năng chính của nó là lọc điện, và dự trữ điện. Lọc điện có nghĩa là tụ nó chỉ cho qua AC đi qua thôi, đi qua cái chiều này qua chiều kia thôi. Còn mà riêng mà về cái chuyện mà lọc điện á, thì cái microfarad này á, nó sẽ quyết định cái sự lọc điện, lọc tốt, lọc nhiều hay là lọc ít. Thì đây, còn cái sức chịu đựng của điện thế 400V là sức chịu đựng tại đây. Ví dụ như con tụ này nó có hai chân thì mình sẽ biết hiểu được là cái chỗ đây là điện thế nó cao, nó phải từ giá là vài trăm V trở lên thì nó mới gắn cái tụ này. Tại vì cái tụ 400V nó sẽ mắc tiền rất nhiều lần hơn với cái tụ 16V. Ví dụ như ở đây á, mà điện thế nhỏ thì người ta gắn cái tụ 16V thôi. Nhưng mà ở đây điện thế nó rất là cao nên người ta gắn nó là 400V hoặc là 450V. Như vậy thì bạn hiểu được là chỗ này, khu vực này đó là điện thế rất là cao, rồi người ta mới gắn cái tụ này. Thì mình gặp cái tụ này á, là mình sẽ liên tưởng tới là cái tụ lọc nguồn. Tụ này tụ lọc nguồn nha. Tụ bự bự như gì là chỉ có một cái thôi, đó là lọc nguồn và tích điện lại thôi, dự trữ điện lại thôi đó. Rồi mình gặp cái cầu diode này mình sẽ phán đoán được. Các bạn nào mà mới học chưa biết gì hết thì biết cầu diode này nó sẽ phán đoán được là cái cầu nắng nguồn điện AC trở thành DC. Có nghĩa là điện vào input nó là AC và điện ra nó phải là DC. Thì cái này là bốn con này là bốn con cái cầu diode. Nó nắng toàn kỳ, nắng toàn phần đó. Thì thường cái cầu diode thì các bạn có học cầu diode rồi các bạn biết. Còn các bạn chưa học cầu diode các bạn quay lại trở bài cái bài cũ các bạn học nha. Còn ở đây là các bạn thấy nè, cầu diode thì nó có bốn con nó song song với nhau gì nè, nhưng mà nó có quay đầu tới quay đầu lui. Thì các bạn hãy để ý hai cái đầu diode mà đầu âm của diode nó trở thành đầu dương khi mà nó nắng điện ra, và hai cái đầu dương của diode thì nó sẽ thành đầu âm khi mà điện AC đi vào và nó nắng ra DC. Thì vì mình nhìn thấy nè, ở đây nè, cái đường mạch đó, từ đây qua đây á, là cái đường mạch nó nói chung với nhau. Không tin thì các bạn đo từ đây tới đây nó lên kim, hoặc là nó thông mạch thì nó kêu tít nhau. Từ đây qua đây nó sẽ không có một cái đường mạch nè, mạch đồng nè, mạch đồng là mặt xanh xanh nè các bạn, nó không có một cái đường nào chạm với nhau hết, thì có nghĩa là nó không có nối với nhau. Còn bên đây cũng vậy, bên đây nó sẽ cách điện với bên này, cái lằn xanh bên này với lằn xanh bên này á, nó sẽ không đụng với nhau. Như vậy nó mới tạo thành một cái mạch điện được. Thì các bạn nhìn thấy nè, từ đây với chân này với nhau nè, nó sẽ kết nối với nhau.
chân này với chân này nào nó thông nhau và nó đi ra đây luôn. Đó. Rồi những gì các bạn thấy là ở đây nó có cái rãnh nè, thì mình đừng có nhầm tưởng là từ đây với đây nó không thông nhau nha. Nó có một cái điểm chung tại đây thì có nghĩa là nó cũng thông nhau. Nhưng lý do tại sao mà người ta ngăn xong cách chợ nó gì, người ta không nói là nhẽ liền một cái mạch. Nó có những cái lý do mà đặc biệt của nó. Ví dụ như để ngăn xong này nè, để cho con điện trở này nè nó sẽ hàn dễ hơn. Khi mà gắn nguyên một cái bản mạch như thế này thì mình điện trở nó hàn xuống thì nó sẽ khó hàn hơn. Hoặc là để cho nó đẹp hơn hay là gì đó. Nhưng mà mình dò mạch thì mình phải kỹ. Cái đầu này là đầu chung, đi ra đây mình đo con này với con này nó là thông mạch nhau nha các bạn, tại vì nó có điểm chung nè, thấy không? Rồi bên đây cũng gì nè, nó có hai cái đường chạy ra nè. Tại sao nó không đi từ đây tới đây, nó đi nó chung đây mạch đi luôn mà nó lại đi tách ra đây? Đó là cho vui thôi, thích làm gì đó, thích ra vẽ gì đó thôi, nó đùa thôi. Nhưng mà thật ra đây giờ đây là điểm chung. Và nếu mình đo ở đây á, mình đo qua bên trên này nè, mình dò nè, đường mạch nè, đó, chạy qua đây, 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 tới bên đây thì mình đo từ bên đây qua bên đây là nó thông mạch với nhau. Và nếu mà mình dò mình thấy mắt thường của mình á mà nó đã thông nhau vậy rồi mà mình đo nó không thông nhau thì có nghĩa là trên đường đi nó sẽ bị đứt, nó rạn nứt ở bên trong mình không thấy được. Hoặc là cái tiếp xúc mình đo lúc mình chọt cái đồng hồ vào đó, lúc mà mình chọt cái đồng hồ vào mình đo thì cái đồng hồ này nè, chỗ này nè, nó sẽ không có bám vào đây được. Cứ mình lầm tưởng là từ đây tới đây nó mắt thường mình nhìn thấy nó đã thông nhau, nhưng mà tại sao đo nó không thông nhau? Rồi mình nghi ngờ nó đứt, cứ kiểm tra hoài cái suốt cái buổi thì mình hãy vệ sinh ở chỗ này nè, vệ sinh ở chỗ này nè, hoặc cái đầu của cái máy đo của mình nè. Đó, mình phải cạo, mình làm cho nó nhọn để mình chích vào cho nó bám điện được, thì lúc đó mình sẽ giải quyết vấn đề được, là mình đo nó đỡ mất thời gian hơn, đúng không các bạn ha? Rồi như vậy thì trở lại cái bài cầu diode này, thì đầu diode này là các bạn nhìn thấy hai cái đầu, hai cái này là nối liền với nhau nè. Chắc chắn nó sẽ là âm hoặc là dương, thì mình sẽ lật lên mình xem nè. Đây là đầu âm và nối liền bên đây. Mình coi bên đây là con gì? Đây là đây là đầu dương. Thì hai cái đầu này nối liền với nhau thì chắc chắn nó sẽ là điện AC vào nha, AC vào. Đầu âm và đầu dương nối với nhau thì nó chạy AC nè, các bạn thấy qua đây này ha. Đây qua đây. Rồi từ đây nè là dở lên, có phải không? Đúng rồi, AC nè, AC đi vào. AC đi vào. Ở đây nó vẽ một cái cầu chì. Mình đừng có phán đoán lung tung, tại vì cái cầu chì này nè, cái chữ F là foot đó, là cầu chì nha. Các bạn phải biết tiếng Anh một tí xíu ha, không biết tiếng Anh thì làm quen với mắt thường mình nha. Để foot là cầu chì. Nhưng mà tại sao dưới này nó không gắn, trên không gắn cầu chì mà ở dưới nó vẽ đường mạch đi qua? Thì cái đường mạch này là thay thế cho cái cầu chì. Khi có chạm mạch điện thì nó sẽ nổ cái đường mạch này nè, dễ dàng hơn. Như vậy là tiết kiệm được cái cầu chì. Ví dụ nó sản xuất ra 100.000 cái này thì mất 100.000 cái cầu chì, thì nó cũng rất là tốn tiền ha. Bởi vì trong mạch in của chúng ta thấy có cái chỗ mà nó không gắn thì nghĩa là nó tiết chế là được ha, mà vẫn mạch điện vẫn chạy. Rồi như vậy thì hai cái đầu này nè, đầu âm và đầu dương của diode thì nó sẽ vào điện AC. Còn lại thì các bạn thấy nè, cái chỗ này nè, chính giữa này là hai cái chính giữa, từ đây nè chạy qua đây, hai cái chính giữa này là hai cái đầu của diode đấu lại, mình xem thử coi nó là đầu gì. Vẫn là đầu dương và đầu âm. Như vậy thì nó là điện AC đi vào. Đây mình dỡ lên có phải không? Đây AC đi vào. AC đi vào thì mình thấy nè, từ đây nó có một cái cọc chân đinh kiện nè, nó chạy qua đây, chân đinh kiện nó sẽ nối qua đây và nó ra đây luôn. Ra đây luôn thì có nghĩa là nó là AC đi vào. Thấy chưa? AC đi vào. Như vậy thì mình có điểm AC đi vào chỗ này và AC đi vào chỗ này, 2 điểm. Rồi như vậy thì còn lại là hai cái đầu này nè của diode nè, hai cái đầu này nè. Mình dỡ lên mình coi có nè, là hai cái đầu dương của diode. Các bạn thấy không? Hai đầu dương diode. Thì khi mà AC đi vào cái cầu diode mà qua hai cái đầu dương này nè thì nó trở thành là gì? Là điện thế âm. Đây nó có một đường chạy đây nè, đó, qua đây tới đây. Tới đây là vô cái đầu tụ đó. Đầu tụ, mình dỡ đầu tụ đây. Đây đầu tụ đây. Các bạn thấy không? Đầu tụ. Cái âm của đầu tụ. Thấy chưa? Nó chạy đây là nó hai cái đầu dương của diode cầu thì nó trở thành là điện thế âm. Còn hai cái đầu mà âm của diode mình kiếm hai đầu âm của diode nè, các bạn thấy nè. Từ đây là cái đầu âm của diode nè. Đây nói ha, đầu âm của diode đây. Mình lật bên phải không? Đây đầu âm của diode nè. Hai cái đầu âm của diode là hai cái dưới này nè.
cái này với cái này nè, và nó chạy qua đây và nó trở thành là đầu dương. Khi mà điện AC đi vào thì nó trở thành dương, đây dương thấy không? Thì để mà cái mẹo cho những người chưa có hiểu về điện tử thì các bạn nhìn thấy trong bo mạch cái tụ nào bự nhất á, thì các bạn đo đó, nếu nó có điện ở đây là đối với cái nguồn mà 220 đi vào thì đối với nguồn 220 đi vào AC đi vào thì mình đo chỗ này á, nó ra DC là nó phải 300V trở lên, 300V đến 312 18V thì mới cái hoạt động của cái đằng trước nó ổn, nghĩa là cầu diode nó không có bị chạm chập, nó không có bị nổ. Rồi sau cầu chì nó không đứt, rồi con điện trở NTC này nè cũng không có đứt luôn. Các bạn thấy điện trở này, điện trở NTC, điện trở này là con điện trở khi mà mình mới bật điện lên á thì điện sẽ qua con điện trở này, nó giảm lại 11 ohm, 11 ohm này các bạn thấy không? Còn nếu mà dòng điện nó đã qua cái này rồi, nó làm nóng điện trở lên thì con điện trở này coi như là không ohm, là nó cho mạch của chúng ta chạy hoạt động bình thường. Khi mới mở nguồn lên để nó hạn dòng, giống như các bạn tưởng tượng như cái ngôi nhà mình cắm điện nè, tủ lạnh nè, máy lạnh nè, máy giặt, máy nước nóng nè, mình bật hết trơn rồi, tự nhiên cái cúp điện nha, cúp điện hoặc là mình đang bật cầu dao xuống đó, bây giờ mình bật cầu dao lên thì mình phải tắt hết các thiết bị, đúng không các bạn? Nếu mình để các thiết bị đang hoạt động gì đó, thì mình bật lên cái cầu dao của mình nó bị nhán lửa cái tải quá nặng, ở đằng sau này cái tải quá nặng, thì bây giờ ở đây á nó sẽ gắn cái con này để giải quyết vấn đề đó. Ở sau mình cắm cái tải rất là nhiều, ví dụ như hàng trăm hàng ngàn con led ở đây, hoặc là một cái thiết bị gì đó ở đây, rồi khi mà mình cắm điện vô thì cái con này nó chạy một cái ào cái là nó sẽ phóng điện IC với điện trở mình, mà mạch in mình nó có thể nó chịu không nổi. Nên khi cắm điện rồi á, thì nó có qua con điện trở này công suất nó rất là lớn, nó chỉ 11 ohm thôi, nó sẽ hạn chế cái dòng nạp ở bên đây và nó sẽ nóng lên rồi nó mới cho ra điện hết tối ưu luôn. Như vậy thì mình có đất cầu cộng và đầu trừ của ngõ ra DC thì các bạn nhìn thấy nè, cộng trừ đó. Như vậy thì mình đo chỗ này mà nó có điện thì mình biết được là mạch điện của mình đã chạy từ cái chỗ này đã chạy rồi và đường trước chạy rồi, không có nào hư hỏng hết. Và từ đây nó sẽ cấp vào đối với bộ nguồn xung thì từ đây nè, hai cái trống này các bạn hiểu một điều dễ hiểu nhất nè, từ đây đó là có mát nè và có cộng. Cái cộng này nè các bạn, nó sẽ có một đường đi vào qua con điện trở đi vào con này, con này là cái con IC nguồn đó, để nó cấp đầu tiên con IC nguồn này, đúng không? Có nghĩa là nó sẽ có một con điện trở, những con điện trở nè các bạn thấy nè, những con điện trở nè bắt nối tiếp và song song có một cái đường dẫn đi vào chân IC này để IC này hoạt động. Con IC này IC nguồn, tại sao nó gọi nó IC nguồn? Tại vì nó sẽ dao động lên một cái tần số rất là cao, khoảng 100.000 kHz, 100 kHz đó, thì để nó kích vào cực G của con MOSFET này. Ở đây có ba chân, con MOSFET này 3 chân. Thì cái con này á nó gồm có G và D và S. Thì cái con này á, điện 310V nó từ chỗ này nè, từ cái tụ này nè, nó sẽ trực hờ cái chỗ chân chính giữa đó là chân D đó, và nó đợi chờ để nó qua cái chân S này thôi, nó đợi chờ thôi, nó như là một bộ phá ca vậy đó. Và khi mà nó có cái xung G này kích vô một cái là cái chân này nó nối lại với nhau, mà chân này nối lại với nhau thì nó sẽ kéo theo cái đường điện, nó sẽ đi qua cái cục thăng phô biến áp này nè các bạn, biến áp này nè, cái biến áp này nó sẽ chạy qua cái biến áp này. Thì cái biến áp này á, mà khi có điện 310V chạy qua biến áp này với cái sự ngắt tới ngắt lui, nghĩa là đóng ngắt liên tục như vậy, thì nó sẽ tạo một cái từ trường và cái cảm kháng ở đây, và nó sẽ sinh ra dòng điện ở bên cuộn thứ cấp. Đơn giản vậy thôi. Như vậy thì nếu mà cái con này nó chết nè, cái con này nó hư nè, thì điện thế 310V nó chạy vào trong cái cuộn dây này, như vậy nó chạy liên tục, nó không có đóng ngắt, thì cái cuộn dây này sao xảy ra tình trạng gì các bạn biết không? Nóng lên và chết, có thể là nổ cầu chì ở trước để ngắt lại cái sự hoạt động nóng của cái cục này đó. Như vậy thì cái con này cực D nó phải nối với nguồn 310V, và cực S nó phải nối với cuộn dây biến áp và về mát. Làm sao con này kích ra một dòng điện cực G thì nó sẽ đóng ngắt, và một dây như vậy nó đóng ngắt 100.000 lần như vậy thì nó sẽ sẽ tạo nên một cái cảm kháng ở đây, một cái khu từ trường ở đây. Tại vì cái cuộn dây người ta thí nghiệm cho dòng điện qua cuộn dây, khi mà mình tắt mình mở hoặc là đưa cái cuộn dây đó về mát, khi mình tắt mình mở một cái là trong cái cuộn dây nó sẽ sinh ra một cái dòng điện để chống lại cái dòng điện vừa rồi.
mà mình cắt mở nhiều lần thì cái dòng điện nó đẩy lên cao và nó tạo ra một cái vùng từ trường, cái cảm kháng ở đây nó sẽ sinh ra cái dòng điện ở chỗ này là bên thứ cấp. Các bạn nhìn thấy nè. Như vậy thì cái con IC này không hoạt động thì các bạn đoán thử nè. Con IC này không hoạt động thì các bạn sẽ thấy cực G này không có điện, không có điện thì cái khóa K này luôn luôn lúc nào cũng cực D và S này nè nó không đóng lại thì cũng mạch điện nó không có xài được, nó không có được hoạt động của những cái con đó thì nó không có xài được nhá. Rồi khi mà điện thế ở cực G này của con IC này nó bị hỏng đi, nó đưa ra điện thế đây lúc nào cũng mức 1 hết á, làm con này dẫn liên tục, D và S nó nối liền liên tục thì sao? Thì cái cuộn dây chúng ta cũng bị nóng lên và cái con này cũng sẽ chết. Và chết là nóng lên rồi nó kéo theo những cái phần đây là nổ cầu chì, rồi cũng dưới là gì? Cũng dưới là mấy cái cầu diode này bị hư. Rồi, như vậy thì để cấp nguồn trong IC này thì các bạn có thấy là lấy điện nguồn 315V qua biến trở và trở về đây để cấp cho nó. Chỉ đơn giản thôi. Rồi qua bên này thì có khi mà mạch mình đã hoạt động chạy rồi thì bên này bên thứ cấp này nó sẽ ra điện. Ra điện đây đó người ta sẽ nắng ra một lần nữa. Ra điện đây là điện AC. Cái sự đóng ngắt mở của con MOSFET này nhiều lần gì á thì người ta tưởng tượng nó giống như là điện AC qua cái cuộn dây vậy các bạn. Mà cái cuộn biến áp này nè, đặc biệt cái cuộn biến áp nó chỉ cho dòng điện AC đi qua thì nó mới tạo ra một cái từ trường bên thứ cấp. Còn dòng điện DC đi qua nó không cho từ trường thứ cấp. Như vậy thì người ta mới biến tần nó lên, có nghĩa là gì? Người ta điều khiển cực G là cái tần số cao lên để đóng ngắt nhiều lần thì cái cuộn dây chúng ta tưởng tượng như là AC, cứ mỗi lần đóng ngắt vậy là nó sẽ đảo chiều với nhau. Rồi, như vậy thì ở bên ngõ thứ cấp, sơ cấp này nè nó sẽ ra điện AC. Rồi như vậy thì mình cũng phải có một cái cầu diode để nắng ở DC để mình hoạt động ở bên đây mình sạc bình. Đây là cái này là cái bộ nguồn 48V, sạc bình 48V, 4 cục bình nối tiếp lại nhau là 48V để sạc bình. Như vậy thì chúng ta sẽ lấy ra điện ở đây qua cái con diode. Đây các bạn nhìn thấy nè, ở đây nó có một con diode. Đây điện AC qua nó có một con diode. Diode này nó sẽ gắn vô trong đây nè, để tản nhiệt luôn. Con diode này nó khá là lớn nha, khá là lớn. Rồi như vậy thì nó có một con diode để mà biến điện ra để mà sạc lấy điện DC ra. Thì đằng sau của con diode đó là cộng và trừ điện thế DC rồi. Nó cũng giống như bên đây ha, cũng nắng cầu diode ra nhưng mà ở đây chỉ nắng ra một con thôi. Nó sẽ ra đây là cộng và trừ. Thì làm sao mình biết được cộng và trừ? Đó là một cái mẹo để mình đoán cho được đó. Mình nhìn cái tụ trên đây nè. Đây bên đây vẫn có cái tụ này là tụ lọc nguồn. Mình chỉ nhìn là cái cộng và cái trừ của tụ lọc nguồn thôi là mình đã biết được là điện thế ở đây là bao nhiêu V rồi. Ví dụ như ở điện thế ở đây mình nhìn cái tụ này mình biết nè, coi coi bao nhiêu tụ nè, bao nhiêu 300V nha các bạn, 300V luôn, nó gắn rất là cao. Như vậy thì cái đường nhỏ ra của điện này nè rất là cao, khoảng 50-60V để nó gắn cái tụ này nó trừ hao chứ, đúng không? Nhưng mà những cái bộ nguồn như thế này nhỏ nhỏ thế này nè, mà 12V hoặc là 5V đó, từ điện AC 220 biến ra 5V hoặc 12V đó, thì cái tụ này nó sẽ gắn ra gì? Nó gắn có khoảng 16V thôi. Cái tụ này trị giá maximum nó 16V để nó tiết kiệm tiền được. Và nó gắn khoảng cỡ 150 microfarad thôi ha. Như vậy thì để mà mình kẹp nguồn lên, mình đo hai cái tụ này nè, chân cộng và chân trừ nè, nó có lên nguồn hay không? Nếu nó lên nguồn thì ở đây nó ra điện rồi đó. Còn mà tại sao mà nó không có ra sạc của mình đó, thì mình coi cái đường đi nó bị ngắn đoạn như thế nào đó nè. Rồi trường hợp xảy ra có hai trường hợp. Thứ nhất là ở đây nguồn cao quá mình sạc là hư bình của mình hoặc là hư thiết bị của mình. Nếu mà thấp quá thì sao? Không đủ để mà sạc. Thì ở đây nó có một cái đường gọi là hồi tiếp bay về. Thì từ cái ngõ ra này nè các bạn, mình thấy nè, nó sẽ có một cái những con điện trở nè. Ở đây có những con điện trở nó đi qua đây nè, và nó đi qua những con điện trở này nè, và nó đi vào cái con transistor này nè, để nó điều khiển hồi tiếp về cái con ô tô quang này. Nên cái bộ nguồn nào các bạn thấy cũng có ô tô quang này hết. Có những bộ nguồn không dùng ô tô quang, nó dùng là Zener. Thì bây giờ á, mình coi như tò mò mình mò mà mình đâu có biết gì nhiều về con ô tô quang là cái gì đâu, đúng không? Thì ở chỗ này đường ra nó sẽ lấy một cái điện áp để đem về đây so sánh ở đây. Tôi ví dụ như ở bên ô tô quang á, hai con này là hai con bóng led nhận nè, đây là hai con bóng led phát nè. Khi mà hai con led phát này nó sáng lên á, với một cái mức sáng của nó
nhiều hay ít. Ví dụ như nó sáng ít đó, thì bên đây là nó lại có điện ít. Bên đây nó sáng nhiều thì bên đây là nó có điện nhiều. Tôi ví dụ gì với dạng dễ hiểu nha. Như vậy thì ở đây khi mà điện áp ở đây nó cao quá đi thì nó sẽ qua những cái con điện trở và qua con này nó sẽ làm ở đây là ở đây nó cao quá thì con này nó sáng nhiều lên. Nó sáng nhiều lên thì sao? Bên đây nhận điện nhiều hơn. Hoặc là gì? Nhận điện ít hơn. Cái này không quan trọng nha, có tùy theo cái thiết kế của người ta. Rồi nó sẽ phóng ra một cái tia ánh sáng ở trong cái con này nè. Cái con này sẽ bắt được cái tín hiệu ở đây là điện thế cao hay điện thế thấp để điều khiển lại cái con này để cho nó nhịp xung cái cực G này nhanh hơn và chậm hơn. Ví dụ như bây giờ ở đây là cao quá, là cái con này nó chạy nhanh quá, nó đóng ngắt nhanh, nó đóng ngắt nhiều lần quá thì ở đây nó cao quá thì nó sẽ còn dư điện thừa nó chạy ở đây nè. Thay vì người ta cho nó là nhiêu 48 55V thôi hoặc là 12 5V thì thôi, nhưng mà nó cao quá thì người ta sẽ cho một cái con này để gì? Để kiểm soát cái dòng điện chạy về, để cho con này nhịp lại đúng cái vị trí của nó, đúng 48V thôi, nó nhịp lại đúng 48V thôi. Ở nghĩa là 100.000 Hz thì giờ nó còn khoảng 89.000 Hz, 99.000 Hz vậy đó, để cho nó đủ số V này nó cung cấp. Có nghĩa là điện này gọi là điện bay về, mà hầu như trong cái máy của chúng ta nó hay hư cái này. Hay hư cái này, bay về, mà bay về nhiều quá thì con này nó sẽ tê liệt luôn. Bay về điện nhiều quá, cao quá nó sẽ tê liệt luôn. Hoặc là điện ít quá nó cũng bị tê liệt luôn, nó không cho chạy, nó cho phép cái ngưỡng cửa là bao nhiêu đó, bao nhiêu V nó chạy vậy thôi. Còn bây giờ tại sao cao quá? Tại thứ nhất là tại ở đây nó có một thành phần ở đây nó chạm chập gì đây hết thì đây cao quá thì nó sao? Cao quá thì nó sẽ đóng luôn hết tất cả, thì nó không ra xung nữa, con này không đóng nữa thì cái cuộn dây không có không có từ trường thì không có điện thế ở bên thứ cấp, đúng chưa? Rồi bây giờ như vậy thì ở đường sau này nè, mà thấp quá đi, thấp quá là do gì? Do hai cái mấu mình nó chập lại nhau thì thấp quá thì con này nó cũng báo là đây là thấp quá, nó sẽ không có đóng ngắt cái con này. Rồi chủ yếu là cái con xì nguồn này nó còn làm việc hay không, cái cực G của nó, cái sơ đồ chân của nó các bạn hãy tìm, nó có một cái cổng nè, các bạn nhìn thấy nè, có cái cổng nè, đây cực G này ha, cực G của MOSFET nè, đây các bạn nhìn thấy nè, MOSFET nè, MOSFET đây, cực G bên đây ha, cực G bên đây thì bên đây nè nó sẽ có một cái đường đi vào nè, qua con điện trở nè, qua điện trở rồi trở về con IC này nè. Thì con IC này cái cực ngõ ra cực R nó phải có xung nhịp, nó nhịp gì ha mới là đúng, mới là nó còn sống, nếu không thì con này đã hư ha. Rồi ra ngoài đây thì ở ngoài đây thì người ta thiết kế thêm những cái phần lặt vặt, chẳng hạn như là những con IC nguồn này nè để kiểm soát dòng, để báo sạc, rồi báo khi đầy này kia cái nọ đó. Như vậy thì những cái lân cận này là các bạn muốn sửa nó thì các bạn hãy biết được con điện trở này bao nhiêu bao nhiêu ký mình đo, có nó có bị hư hay không, điện diode này cái đo nó có bị hư hay không. Nếu cần quan sát mà chưa được nữa thì các bạn tháo nó ra để sửa, rồi coi nó có bị lỏng chân hay không. Đối với trường hợp này các bạn thấy nè, lỏng chân nè. Đầu tiên là các bạn biết rồi, 6 bước của mình đã dài rồi, hàn hết tất cả linh kiện lại là coi như mình đã sửa được 50% của máy móc rồi, đúng không? Rồi mình hàn chân lại hết. Rồi ít ra là mình cũng phải biết được cái điểm ra của con này là ở đâu rồi mình nhìn nè. Mình sẽ nhìn nè. Nó nhiều cái quá thì ở đây mát là mình có cái mát này, đúng không? Là mình câu cái mát ra để mình sạc bình nè. Còn cái nữa là cái đầu. Cái nào ra của cái cầu chì hả? Đây cầu chì nè. Cầu chì ra cái chữ F nè. Thì ở ngõ ra đó thì nó ra cái cầu chì thì các bạn sẽ câu cái đường ra này nè. Cái đường ra này ha. Cái đường ra này là cái đường cái đường ra này là cái đường ra bình. Ra bình để mình sạc, hoặc là ra cái thiết bị. Ở đây tôi giảng chung để các bạn hiểu được đây là cái bộ biến nguồn ha, gọi là biến nguồn, gọi là inverter đó ha, biến tần inverter. Thì biến tần thì người ta dùng nhiều ở Việt Nam mình là cho điện ba pha, nhưng mà cái này cũng gọi là biến tần ha. Như vậy thì nó biến cái tần số, biến tần là cái gì? Biến tần là biến cái tần số kích vào cái cực G này nè để đóng ngắt, làm cho cái cuộn này nó ra điện vậy thôi. Trên thực tế thì mình dùng cái biến áp bự vậy nè để mình câu điện vào. Câu điện AC, khi mà điện AC mà chạy vào cái cuộn biến áp thì nó sẽ ra nó ra điện ở bên thứ cấp, và tùy theo cái dòng quấn ở bên thứ cấp nó lớn hay là nó nhiều hay là nó nhỏ thì nó mới lấy điện được bao nhiêu, người ta sẽ tính toán được điều đó. Rồi như vậy thì các bạn biết tổng thể của cái bo mạch này, sơ đồ khối của những bo mạch này thì các bạn biết, các bạn sửa được nha. Rồi
xung quanh đây nè nó cũng có một cái, thứ nhất là nó để có những cái mình để mình kiểm tra. Thứ nhất là tụ này nè, tụ này mình đo chỗ này coi có von hay không. Lâu ngày cái tụ này nó cũng chạm thì von nó cũng không còn nhiều, mình thay thế nó hoặc là đo tụ này lại. Rồi ở đây nó có một cái dắt này, dắt là chắc dắt quạt. Quạt thì nó sẽ điều khiển, một là nó điều khiển bởi cái rờ le, hai là nó điều khiển bởi con tăng to. Đây con tăng to nè, đây ba con tăng to này có thể là người ta tháo ra rồi ha. Và con tăng to này để làm gì? Để đóng ngắt cái quạt này, khi nó nóng quá là nó chạy, hoặc là khi cắm liền lên nó chạy. Nó có trường hợp đó nha các bạn ha. Nó có những cái trường hợp như thế, khi mà mình chạy cái mặt mình nó nóng lên rồi nó mới hoạt động, cái con tăng to nữa mới hoạt động. Như vậy thì hai cái con này là hai con để mà báo sạc, để báo sạc để bảo vệ. Thì mình đừng quan tâm nhiều trong cái bộ nguồn này, mình chỉ quan tâm những cái thứ đó thì mình có thể sửa được cái bộ nguồn của mình ha. Rồi như vậy thì chúc các bạn thành công ha. Có thêm những cái thông tin gì thêm thì tôi sẽ phân tích cho các bạn thêm. Rồi như vậy thì để sửa được một cái máy này, máy nguồn, thì các bạn hãy nắm những cái bước như sau. Tổng quát lại nha. Thứ nhất là điện 220 vào chưa, cầu diode có bị hư hay không, điện trở NEC có bị đứt hay không, và MOSFET của chúng ta có còn hay không, chạm hay không. Rồi tụ của chúng ta đo coi còn nạp xả tốt hay không. Rồi như vậy thì tất cả mọi thứ đều đóng ngắt tốt. Thì bên đây có điện, bên đây có điện thì điện ra của cái tụ này có chưa, rồi chưa. Rồi con diode nắng dòng ra nó có bị hư hay không. Và xung quanh những con diode này nè, để các bạn đo dễ biết rồi đó. Kẹp đồng hồ đo ôm vô, một chiều lên một chiều không lên ha, dù cho diode gì đi nữa cũng vậy thôi. Rồi kiểm tra hết tất cả diode và những cái mối nối điện trở như thế nào đó, coi nó không còn cái gì trục trặc nữa hết. Hoàn toàn là tốt, những linh kiện mình kiểm tra tốt. Bởi vì tôi mới nói là học cơ bản, là học điện tử là cơ bản là biết được tất cả con này nè, mình đo nó sống với chết đấy, tốt hay xấu là mình đã sửa máy xong hết rồi. Rồi kiểm tra hết cái này không còn cái gì nữa hết trơn á, thì mình bật nguồn lên thì nó hoạt động thôi. Nếu nó không hoạt động thì mình kiểm tra thế nào. Thứ nhất, cg này có ga sung chưa, coi chừng con này bị hư. Rồi thứ hai, cg này chưa ga sung, thì coi điện thế từ đây nè, cấp mồi con này nó có hay chưa, nó có chưa. Hoặc con điện trở này nó bị đứt hay không. Rồi GIC có nóng hay không, dùng biện pháp GRR nóng hay không. Rồi nếu mà ở đây nó ok hết trơn rồi, ra đây ra đây nó ra von hết rồi, nhưng mà tự nhiên cái đường sạc nó không ra, thì những con bảo vệ này như thế này nè, những con bảo vệ sạc, mình coi nó có bị nóng hay không. Nóng thì thay, có những con mình cần phải thay thế. Như thế này thì các bạn đừng có hoảng sợ, lên trên mạng search ra có con IC nguồn như thế này mua về thay. Rồi quạt không quay thì coi kiểm tra cái đường đi điện trở, nhất là điện trở này là những điện trở nó bị đứt, nó ngăn đường quạt rồi chạy lâu nó cũng bị đứt mà, đúng không. Rồi như vậy thì chúc các bạn thành công. Đây một bộ sạc rất là đơn giản của những người mà sửa giỏi, chứ còn sửa mà mới biết sửa thì nó là phức tạp đây ha. Rồi các bạn hãy đón xem video sau nha.